Tôi đang đứng trước đường vào miếu bà Chúa Xứ ở ấp Bến Đình, xã Phú Đông. Rồi thì vừa mới tạnh mưa. Con đường xung quanh trước miếu bà trước cái cổng đi vào đường miếu bà Chúa Xứ. Đây là bà Chúa Xứ, bà Chúa Ngọc, bà Chúa Tiên. Tôi đến đây vào một ngày trời mưa tầm tã, mưa rất lớn. Đây là xung quanh miếu bà Chúa Xứ. Phía bên ngoài khu vực miếu bà